Đây không phải là kênh đào Panama, không phải là kênh đào Suez, nó không cắt ngang lục địa nào, nó không nối hai biển lớn. Nhưng nó là thứ mà Quảng Tây đã chờ hàng trăm năm. Nó là cánh cửa mở ra biển cho cả khu vực Tây Nam Trung Quốc. Và nó là tín hiệu cho thấy thương mại Đông Nam Á, Đông Á đang bước sang một giai đoạn mới, trong đó liên hệ trực tiếp tới Việt Nam. Đối với Việt Nam, kênh đào Bình Lục vừa là một cơ hội, vừa là một phép thử. Trước hết, Bình Lục ở đây không phải là Bình Lục của Hà Nam ngày xưa, mà là Bình Lục của Trung Quốc. Nếu một ngày nào đó có người hỏi trong mấy năm gần đây Trung Quốc xây cái gì khiến bản đồ khu vực thay đổi mạnh nhất, thì câu trả lời không hẳn là một con đường cao tốc, không hẳn là một cây cầu treo gấp đôi cầu Bãi Cháy, không hẳn là một nhà ga tráng lệ, mà lại là một con kênh dài khoảng hơn 130 cây số. Nghe thì có vẻ nhỏ bé, nhưng thật ra đây là kênh đào đầu tiên trong lịch sử giúp cả khu vực Tây Nam Trung Quốc lần đầu tiên có đường thủy đi thẳng ra biển, chấm dứt hàng trăm năm sát biển mà cứ như là không có biển. Và câu chuyện này không chỉ là chuyện của Trung Quốc, nó nằm ngay bên cạnh chúng ta, đổ thẳng ra Vịnh Bắc Bộ, nơi Việt Nam cũng đang phát triển các cảng biển chiến lược. Đó chính là lý do báo chí dùng cụm từ chưa từng có trong lịch sử để nói về Bình Lục, và lý do vì sao hôm nay chúng ta ngồi đây để mà nói về câu chuyện này. Kênh đào Bình Lục là kênh đào nào? Kênh đào Bình Lục hay còn gọi là Bình Lục Vận Hà nối từ Nam Ninh. Nam Ninh là thủ phủ của tỉnh Quảng Tây, khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây, chạy thẳng tới cửa sông Bình Đường rồi đổ ra Vịnh Bắc Bộ. Kênh đào này có chiều dài cụ thể là 134,2 km, rộng khoảng hơn 100 m, đủ cho những con tàu 5.000 tấn đi lại. Đây thực sự là một công trình phức tạp. Nó là một công trình mà Trung Quốc đã phải chi tới 72,7 tỷ nhân dân tệ, tương đương hơn 10,3 tỷ đô la Mỹ, và công trình này hoành tráng hơn nhiều công trình nổi tiếng mà chúng ta từng biết. Nhưng điều đáng nói hơn là ý nghĩa. Bình Lục không phải là một con kênh để làm cảnh hay là để du lịch. Nó là câu trả lời cho bài toán không có đường ra biển thuận lợi mà nhiều khu vực Quảng Tây đã mắc kẹt suốt hàng trăm năm. Nằm ở phía nam của Trung Quốc, Quảng Tây là một tỉnh giáp với Vân Nam, giáp với Quý Châu, giáp với Hồ Nam, giáp với Quảng Đông. Và Quảng Tây cũng có biên giới với Việt Nam của chúng ta. Ngoài ra, Quảng Tây cũng có đường bờ biển ở Vịnh Bắc Bộ. Khi mà kênh đào này được mở ra thì hàng hóa từ Vân Nam, Quý Châu, Quảng Tây, những tỉnh rộng lớn và giàu tài nguyên của Tây Nam Trung Quốc, chỉ cần xuôi theo kênh là ra thẳng được biển, đi thẳng vào thương mại quốc tế, giảm được hàng trăm km đường vòng so với trước đây. Để dễ hình dung, trước đây hàng hóa muốn xuất khẩu phải chạy vòng qua Quảng Đông rồi vòng ra biển Quảng Châu hay Thâm Quyến, còn giờ chỉ cần chạy thẳng xuống Vịnh Bắc Bộ. Nếu nhìn trên bản đồ, bạn sẽ thấy sự khác biệt ngay. Con kênh này giống như một mũi khoan cắm thẳng từ nội địa ra biển, và bất cứ thay đổi dòng chảy của hàng hóa, thay đổi thời gian vận chuyển đều sẽ tác động trực tiếp lên kinh tế của cả khu vực. Việt Nam dĩ nhiên không nằm ngoài vòng ảnh hưởng. Bạn đã nhìn bản đồ rồi thì có lẽ bạn và nhiều người sẽ nghĩ một cách đơn giản: ồ, Quảng Tây giáp biển rõ ràng, tại sao lại nói là không có đường ra biển? Câu hỏi rất hay, nhưng để hiểu vấn đề, chúng ta cần phải nhìn vào hướng chảy của các con sông. Quảng Tây có nhiều sông lớn nhưng trớ trêu thay, gần như 100% đều chảy về hướng đông, nhập vào hệ thống sông Châu Giang của Quảng Đông, rồi mới đổ ra biển ở Quảng Châu và Thâm Quyến. Không có con sông lớn nào chịu chảy thẳng xuống phía nam để đổ ra Vịnh Bắc Bộ. Vì vậy, dù sát biển, Quảng Tây gần như không thể vận tải đường thủy ra biển bằng những con đường tự nhiên. Hàng hóa muốn xuất khẩu phải đi xe container hoặc tàu thủy vòng sang Quảng Đông, rất tốn kém và mất thời gian. Nó giống như việc nhà thì ở sát mặt đường nhưng mà lại không có cửa đi ra được. Quảng Tây thậm chí có tới gần 1.600 km đường bờ biển, nhưng thật ra phần lớn là bờ nông, vịnh nhỏ, không phải dạng bờ biển thẳng, sâu, dễ làm cảng như Quảng Đông. Ngoài ra, trọng tâm kinh tế, dân cư của Quảng Tây thì cũng không nằm sát biển mà lại nằm sâu trong đất liền ở những nơi như là Nam Ninh, Liễu Châu, Quế Lâm. Những nơi này cách biển từ 100 đến 200 cây số, nên doanh nghiệp cũng không có thói quen dùng đường biển mà chủ yếu vẫn vận chuyển đường bộ sang Quảng Đông, nơi có hệ thống vận chuyển mạnh mẽ hơn. Tuy vậy, Quảng Tây vẫn có 3 cảng chính, đó là Phong Thành Cảng, Khâm Châu, Bắc Hải, thuộc cụm cảng Vịnh Bắc Bộ. Nhưng so với các cảng lớn của Trung Quốc, chúng gặp hạn chế. Về địa hình, Quảng Tây có nhiều đồi núi, độ cao thay đổi liên tục. Điều này khiến việc đào kênh vô cùng khó khăn. Để tạo một tuyến đường thủy mới, Trung Quốc phải xử lý chênh lệch mực nước lên tới 65 m, tương đương với những tòa nhà vào khoảng 20 tầng. Đó là lý do họ phải xây 3 cụm âu tàu khổng lồ để tàu lớn leo dốc nước. Mỗi cụm lại cần hàng triệu mét khối bê tông. Sự đắt đỏ và khó khăn này khiến suốt bao thế hệ không ai dám nghĩ một ngày Trung Quốc sẽ mở hẳn một con kênh đào ra biển.
Nhưng rồi kỷ nguyên thương mại mới khiến họ phải hành động. Hãy nói chi tiết hơn về kênh đào Bình Lục. Khi nhìn vào bản đồ Quảng Tây, bạn sẽ thấy các con sông như những đường gân lá, và kênh đào Bình Lục chính là cái cuống lá nối toàn bộ những đường gân ấy với biển. Nó kết nối từ Nam Ninh, trung tâm chính trị kinh tế của Quảng Châu, ra cửa sông Bình Đường, nối với hệ thống sông Tây Giang, con sông lớn ở miền Nam Trung Quốc, rồi đổ thẳng ra vịnh Bắc Bộ. Điều này tạo ra một tuyến đường thủy nội địa cho phép tàu 5.000 tấn chạy từ sâu trong nội địa ra biển và ngược lại. Từ đây, hàng hóa từ Vân Nam, Quý Châu, Quảng Tây chỉ cần chất lên tàu, xuôi dòng Bình Lục và ra biển lớn. Đó là một bài toán kinh tế có lợi cho Trung Quốc khi đường ngắn đi hàng trăm cây số. Và tất nhiên không một doanh nghiệp nào không cân nhắc chuyển tuyến vì nó có lợi về mặt kinh tế cho họ rất nhiều. Vậy kênh đào này hoành tráng cỡ nào? 315 triệu mét khối đất đá được đào lên. Con số này nhiều đến mức nếu dùng xe ben để mà chở thì phải chạy hơn 31,5 triệu chuyến xe. Và thậm chí người ta còn ước tính rằng con số 315 triệu mét khối này thì gấp 3 lần lượng đất đá đào cho đập Tam Hiệp, công trình thủy điện lớn nhất trên thế giới. 5,84 triệu đó là số mét khối bê tông được sử dụng, đủ để lấp đầy hơn 2.300 hồ bơi Olympic. Và đổ bê tông được thực hiện liên tục trong nhiều năm. Từng mẻ đổ phải đạt nhiệt độ và kết cấu dính chính xác tuyệt đối. 3 cụm âu tàu, trái tim kỹ thuật của dự án. Âu tàu ở đây hoạt động như thang máy nước, nó nâng tàu lên hoặc hạ xuống để vượt qua độ chênh lệch 65 m. Và vốn đầu tư tương đương 270.000 tỷ đồng. Với số tiền này, Việt Nam có thể xây một vài sân bay cỡ lớn, một vài tuyến metro hoặc hàng chục cảng nước sâu quy mô lớn. Nên không phải tự nhiên mà cả châu Á nhìn vào dự án này. Vậy kênh đào Bình Lục khi vận hành thì Trung Quốc sẽ tạo ra điều gì? Đầu tiên là họ tiết kiệm được tiền. Họ tiết kiệm được khoảng 5,2 tỷ nhân dân tệ mỗi năm, tức tương ứng hơn 730 triệu đô la Mỹ chỉ tính riêng tiền chi phí vận tải, chưa tính đến những chi phí khác. Tiếp đó nữa, hàng hóa từ Tây Nam Trung Quốc với tổng dân số hơn 200 triệu người sẽ có đường ra biển gần nhất. Vận tải nhanh hơn, rẻ hơn thì khu vực sẽ thu hút thêm nhà máy, thêm khu công nghiệp và thêm những khu vận chuyển, đầu tư. Và kênh đào này có ích rõ ràng nhất cho tỉnh Quảng Tây. Quảng Tây có cơ hội trở thành trung tâm mới cạnh tranh với Quảng Đông trong vai trò cửa ngõ ra biển. Đặc biệt trong chiến lược hành lang thương mại đất liền biển mới, kênh đào Bình Lục đóng vai trò xương sống kết nối Trung Quốc với các nước ở Đông Nam Á, trong đó Việt Nam là nước gần nhất và chịu tác động trực tiếp nhất. Vậy Việt Nam chịu tác động ra sao? Đây là phần mà những người làm vận tải biển và hoạch định chiến lược rất quan tâm. Vịnh Bắc Bộ sẽ trở thành khu vực rất nóng và rất nhộn nhịp về thương mại. Trước đây, tuyến Tây Nam Trung Quốc phụ thuộc vào Quảng Châu Thâm Quyến. Giờ nó chạy thẳng ra nơi rất gần với Cát Bà, Lạch Huyện, Hải Phòng. Những gì xảy ra ở Quảng Tây sẽ tác động trực tiếp đến Hải Phòng, Quảng Ninh, thậm chí là xa hơn Thanh Hóa, Hà Tĩnh và toàn bộ tuyến đường bờ biển phía Bắc của Việt Nam. Việt Nam có cơ hội trở thành trạm trung chuyển mới của ASEAN và Trung Quốc nếu chúng ta mở rộng cảng Lạch Huyện, đường sắt liên vận Lạng Sơn, Hải Phòng, cảng nước sâu Cái Lân hay trung tâm logistics khu vực phía Bắc. Khi đó, Việt Nam có thể trở thành điểm trung chuyển hàng hóa quá cảnh từ Trung Quốc đi quốc tế. Hàng Nam Ninh xuống biển chỉ cách Hải Phòng một quãng. Nếu Việt Nam làm tốt, tàu từ Bình Lục có thể ghé cảng Việt Nam trước khi đi ra thế giới. Nhưng thách thức nằm ở chỗ Trung Quốc muốn xử lý hết. Họ muốn làm cảng riêng ở Quảng Tây. Họ muốn làm tuyến đường biển riêng. Họ muốn thu hút hàng hóa ASEAN ngược lên Trung Quốc. Nếu điều này xảy ra, Việt Nam có thể mất đi nguồn hàng mà lẽ ra mình có thể hút khách. Nói cách khác, Bình Lục mở ra cơ hội nhưng cũng tạo ra áp lực phải phát triển thật nhanh. Cuối cùng, vì sao kênh Bình Lục được gọi là chưa từng có trong lịch sử? Không phải vì độ dài hơn 134 km, mà vì nó đã thay đổi cấu trúc vận tải của một vùng rộng lớn hàng trăm nghìn km với dân số khoảng 200 triệu người của Trung Quốc. Nó mở ra đường ra biển cho tỉnh từng bị hạn chế hàng trăm năm. Nó giúp hàng hóa Trung Quốc rời nội địa ra biển nhanh hơn bao giờ hết. Nó tác động trực tiếp tới hệ thống cảng biển và thương mại của Việt Nam. Nó tạo ra khối lượng đào đất đá và xây dựng đạt quy mô của một siêu công trình. Nếu xem Trung Quốc là một cơ thể, thì Bình Lục giống như một mạch máu mới được mở thẳng ra ngoài, khiến toàn bộ dòng chảy thương mại của nó thay đổi. Kênh đào Bình Lục đã xong gần 100% và sẽ xong toàn bộ vào năm 2026. Rất nhiều thứ sẽ thay đổi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story.
đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.